cái xuất phát điểm của anh không phải là hướng tới một món hoặc là một sản phẩm mà gọi là best nhất, mà là anh luôn hướng tới cái sự đa dạng của sản phẩm, cũng như là khiến cho khách hàng cảm thấy khi họ đến với cửa hàng của mình, họ có thể thưởng thức nhiều loại sản phẩm đặc trưng của từng vùng miền, ví dụ như Đà Lạt, Phan Thiết, Tây Ninh, lụi của Tây Nguyên hoặc là trộn của Long An chẳng hạn. Chào mừng mọi người đã đến với The Food Size. Và hôm nay chúng ta sẽ ăn một cái món mà nó đến từ rất là nhiều vùng ở Việt Nam. Tụi mình đang có mặt ở một cái anh đeo mắt kiến cận, đội một chiếc nón lá, một tay cầm cái kẹp, một tay cầm miếng bánh tráng. Đây thì mọi người biết là món gì rồi đó, thì đây là chúng ta sẽ hôm nay sẽ đi ăn những cái món bánh tráng đến từ rất nhiều miền. Tụi mình đang ngồi cái nhánh này là ở Trường Sa, đó là bờ kè, cho nên là đó là lý do nãy tại sao có nhiều gió như vậy. Thì địa chỉ ở đây là 76 Trường Sa, phường 12, quận Bình Thạnh. Quán này có tên là bánh tráng mâm. Thì mâm không phải là một cái mâm như vậy mà nó sẽ là một cái mâm rất khác. Ở đây thì ngoài bánh tráng còn có xúc xích nướng, cá viên nướng, nói chung là những cái món kiểu mà giống như ăn chơi ăn bật á, đúng tiêu chí của ở đây á. Thì có cá viên xúc xích hồ lô nướng nè, rồi có nem nướng nè, có một món tên là phô mai xông khói nữa. Thì mọi người có thể tới đây ăn thử. Thì giá ở đây cũng dao động tầm 15.000 là mọi người đã có một cái phần ăn rồi, một cái ý là một cái phần nhỏ nha, còn không tính những cái mâm combo lớn. Hello mọi người, mình đã trở lại rồi đây. Mọi người đã thấy một cái gì chưa? Đây, có bao giờ mọi người ăn bánh tráng mà ăn trên một cái này gọi là một cái này không phải là cái mâm nữa mà cái này là tháp á. Đúng rồi, cái tháp, đúng rồi. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hôm nay tụi mình có 9 món tổng cộng. Thì đây là cái phần trên menu á, là cái phần đó tên là mâm tim. Thì hồi nãy mình có nói là các món lẻ ở đây á, thì giá dao động từ 10.000, 15.000 trở lên. Nhưng mà ngoài ra thì thường mọi người tới đây thì sẽ ăn cái loại mà combo, giống như mọi người đi ăn thì hay có combo để nó sẽ vừa rẻ mà vừa sẽ ăn được, thử được nhiều loại nữa. Có hai cái mâm là đồng giá là 69k, một cái là 99k và cao nhất là 129k. Thì ở đây là cái mâm 129k này. Ủa đúng rồi, thôi bây giờ ăn thử rồi biết. Thôi bây giờ ăn thử đi. Bây giờ mình đoán cái này là một là nướng Phan Thiết, hai là kẹp pate. Là một cái miếng hình tam giác nè, chắc là kẹp pate quá à. Đây nè mọi người, chúng ta sẽ nhìn sâu vào bên trong. Chết rồi nha, nó có nêm. Có gì? Có nêm. Có nêm thì sao? Không ăn được nêm Thì cứ ăn đi. này là xé luôn á, đây nè, đó. Ủa mày chắc cầm bạ luôn chứ là gì nữa. Cầm bả luôn. Mấy này thì gấp được, cái này cầm bạ đi. Đây, đầu tiên chúng ta sẽ thưởng thức hương vị của một miếng bánh tráng. Bánh tráng này thì mọi người sẽ thấy rất quen, là một loại bánh tráng mà tụi mình đã từng ăn ở những cái quán chuyên bán đồ miền Trung rồi. Đó là như quán bánh tráng mè của miền Trung. Mình định đoán cái này là kẹp Đà Nẵng, kẹp pate Đà Nẵng rồi đó. Rồi nó có nem á cô. Trong đây mình nhìn sơ lược chả lụa, nem, hành, đồ chua.
Nên mình mạnh dạn đoán là nó của miền Trung. Thường miền Trung này ăn bánh tráng hay có đường chua đó. Thật ra thì nem này không có khó ăn như mình nghĩ. Dễ ăn á, chứ không đến mức khó ăn. Nói chung là cái vị nó sặc vô đầu tiên là vị chua, đúng không? Cái nước Phan Thiết à? Nó Phan Thiết chứ không phải là pate, tại vì không có bị pate cho nên chắc chắn là Phan Thiết rồi. Mạnh dạn đoán cái này là kẹp Đà Nẵng, kẹp pate Đà Nẵng rồi đó. Chấm rút ăn Miền Trung mà. Ở đây mọi người có ăn thì có thể nói một chai tương ớt rồi mình hết bả luôn rồi. xong, có một bia xong. Nhưng cuối cùng đây là gì? Bánh tráng nướng Phan Thiết. Bánh tráng nướng Phan Thiết là mình đây ăn hết một phần. Thì đây là mọi người kêu lẻ thì sẽ là 15.000 một cái giống hồi nãy mà tụi mình quay á. Nó sẽ tới với một chiếc thuyền, một chiếc thuyền mang tên Lụi Tây Nguyên. Chiếc thuyền này không đi biển, đi núi nha mọi người. Sở dĩ nó gọi là lụi là tại vì ở trên Tây Nguyên á thì những cái món mà xiên nhổ que vậy nè đem đi nướng thì người ta hay gọi là dùng cái từ lụi. Mọi người mua không thì nó là 25.000 một phần. Rồi bây giờ 2 xiên là khỏi dành, mỗi đứa 1 xiên. Nó gỏi ra đi cho nó dễ ăn, dễ gì khó ăn đó. Sau khi nấu thì tụi mình quyết định gỏi ra. Rồi đây một cục như vậy. Một phần, một xiên này có mấy cục? Một xiên này là có 4 cục. Nhưng mà mình nấu này á không có cảm giác là Tây Nguyên. Tại vì ý là mình chưa có ăn cái món chính gốc là bánh tráng nướng Lụi Tây Nguyên. Nhưng mà những cái nguyên liệu trong này á kiểu nó không có núi rừng á. Kiểu như có những món mình ăn là mình biết là nó ở vùng núi liền á. Giống như mấy món mà thịt heo nướng mà kiểu mà đậm gia vị hay gì? Còn ở đây thì nó kiểu ý là nó là bắp rồi nó là nấm, hình như trong đây theo mình đoán là có nấm mèo. Em có cảm nhận gì? Đúng rồi. Nấm mèo đúng không? Đây là một cái cục nướng Tây Nguyên thì Cục nướng mình nghĩ là cái màu vàng là bắp. gì nướng Tây Nguyên? Lụi Tây Nguyên. Màu vàng là bắp, màu cam là cà rốt. Xoay vòng, xoay một vòng. Đây chắc là bắp với cà rốt, nấm mèo là nhiều quá à. Mình cái món rút tiếp vì nó quá ngon. Tí nữa tới cái món rút hết, món rút này chấm không mà. Không, nhưng mà thật ra thì mình thấy là nó dễ ăn, nó dễ ăn, với lại nó cái bánh tráng này nè nó giòn giòn. Ngon hết luôn rồi. Cái này là cái gì vậy? Cái màu trắng trắng nữa nè. Giờ nhìn kỹ lại giống hành tây đúng không? Màu trắng màu trắng hay là đồ chua, chua quá. Chúng ta sẽ tới với một cái mâm 3 tầng. Trên một cái mâm tim bự hồi nãy thì trên đây có một chén nước chấm đây và 2 loại bánh tráng. Thì tụi mình sẽ thử cái tầng 2 trước, nhưng mà cái tầng cái cao thứ nhì má ơi, sao nó lấy ra không được. Hình như cái này là mình phải ăn trên đây luôn hay sao á? Đấy được mà. Thôi để lên đây luôn đi. Nè mọi người, đây nè là cuốn dẻo Tây Ninh. Có 2 cái cuốn dẻo Tây Ninh sốt me thì 10k một phần là món rẻ nhất trên menu. Nhìn là thấy nó dẻo rồi đó, nhìn là thấy trong đó có trứng cút hình như với bơ hay gì khô bò. Tay nó nằm trên một cái khay như vậy cho nên là tụi mình không lấy ra được. Bên cạnh tương ớt thì có những món là sẽ có những cái lọc súp chấm riêng. Trong đó có món này là cuốn dẻo Tây Ninh sốt me, nhưng mà nhìn nó không giống me lắm. Nhìn lúc đầu nhìn tưởng Hửa thì nó ra mùi me. Nhìn lúc đầu nhìn tưởng nước tương hết mọi người. Quậy nó lên coi nó sệt hay là nó lỏng. Sệt hay lỏng? Vừa vừa, không lỏng lắm. Đây mọi người, đây là 2 cái cuốn me hồi nãy cận thử luôn nè. Trong đây có rau răm, có xoài, có các thứ nè. Thì 2 cuốn này là một cuốn là 5.000 á, 2 cuốn là 10.000. Thì bây giờ đây sốt me. Khô bò ngon. Me ở đây đạt tiêu chuẩn ngon. Ngon như những men từng ăn chưa? Cái là ngon nhưng mà mình thích món rút.
giờ mình thấy cay á. Hay đúng không? Hồi nãy cảm nhận bị cay nhưng mà không biết là do hồi nãy mình ăn too much không. Cái tầng này nó đã sạch rồi thì chúng ta sẽ tới với tầng thứ hai đây. Đây là pizza Sài Gòn 20k. Trên đây thì mình thấy khá là hấp dẫn nha. Có chà bông nè, bắp cải tím nè, hành nè, bắp nè, tép nè, mayonnaise. Yeah. Dạ được. Em cắt cái đó thôi à. Em cắt thôi à, nó không có lên nít rồi. Đây. Nó mượn một cái kéo thì bây giờ chấm mình nãy giờ. sẽ cái này sao mà bỏ là được chỗ này. Mi pan zuzu No. Mi pan yakaskus nham nham nham. Không có cô. Đây chúng ta sẽ cắt ghép lại giống như cái quạt vậy. Chúng ta sẽ cắt ra thì anh nó sẽ quyện thôi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ ăn thường á. Cái món này mọi người sẽ ăn với tô ngó, nhưng mà mình sẽ ăn thử một cái trước. Thì như nãy mình nói trong đây có chà bông, có tép, có bắp. Nó dày cui. Mà cảm giác nó mềm. Cái này là gì? Sài Gòn. Đây hình như không phải. Em có nhìn trứng muối nè. Riêng trứng muối hả? Có là phần kim là hình như có trứng muối. Bây giờ Sài Gòn tại vì cái này có tôm. Chà bông ngon. Có hai là người khi ra. Người là mình. Như là mình cảm nhận cái vị đó không còn qua nước sốt cũng được. Còn mình không nữa thì có nước sốt luôn. Đa số những món có nước sốt được. Là ngồi chấm nước sốt không? Đúng. Nhưng mà thật ra cái bánh tráng này á mình thấy ăn không mình nó vừa rồi thì chả Đúng rồi. đủ mặn. Nên là đâu chấm này đâu. Nếu mà mọi người ăn cay thì mọi người có thể xịt thanh tô ngó thôi, chứ cái vị bánh tráng này nó rất là đậm đó. Đúng kiểu pizza Sài Gòn, nó đúng kiểu mà ăn gu người Sài Gòn là kiểu đậm đà, kiểu vậy. Cái này rất là đúng. Chiếc thuyền thứ hai về. Nhưng ai cái này giống như vừa giống võng vừa giống cái thuyền á, nhìn nè, giống võng không? Đây là một món nằm trong cái khu vực ăn vặt không phải bánh tráng, nó tên là nem nướng mắm ruốc. Cái này là nem nướng nè mọi người. Mặc dù nó hơi nguội nhưng mà nếu vị ngon thì chắc chắn là nó sẽ luôn ngon rồi. Chiếc thuyền. Cái nem thịt nướng này nè, nó không phải là cái nem nướng mà kiểu hồi nãy nha, nó không phải là kiểu nem, nó có hai loại, nhiều khi nó gọi là nem nướng nhưng mà nó là nem chua nướng, hoặc là giống mình ăn ở Như Nhi á thì nem nướng đó nó vẫn như là nem nướng, thì kia là nem chua nướng nhưng mà gọi tắt là nem nướng vẫn đúng. Còn cái này gọi tắt là nem nướng vẫn đúng nhưng mà nó là nem thịt nướng. Có nghĩa là mình từng nói là có một cái loại nem khác là nem thịt nướng, thì hay hôm nay tụi mình nói được Nem thịt nướng. là nó không phải là nem chua, nó là thịt người ta dồn, người ta có công thức riêng, người ta trộn lại và đóng khuôn thành một cái này nè. Chấm cái nước mắm này nước gì chứ hồi bữa đi ăn anh thì thấy nó ngon hơn. Đúng rồi. Thấy không? Thiệt nha, mình đi là Cam Ranh gần những cái quán là chỉ mình biết thôi á. Nói chung là ở Sài Gòn mà cái nem nướng này thì được đánh giá là ăn được rồi. Nhưng mà so với tại vì mình với Quỳnh Hương từng ăn một cái nem thịt nướng á, nó ở Cam Ranh nó ngon xuất sắc, cho nên cái này á, với mình mà đánh giá so với cái đó thì nó không thể nào bằng được. Nhưng mà cũng đâu có thể làm giống hết được. Đúng rồi. Nó ngon, trời, nhắc tới cái đó là mỗi lần mà mình nghĩ tới là mình mà đi du lịch á, mà mình đi Cam Ranh lại á, mỗi lần mình nghĩ tới Cam Ranh đầu tiên mình nghĩ là má ơi phải ăn nem thịt nướng, nó rất giống như thần chú vậy. Đây là mình diện đấy này là kẹp pata Đà Nẵng.
Sơ lược về món này chúng ta sẽ thấy một cái mâm như vậy. Đâu em thử moi nó ra cho nó thấy được cái miếng tráng ở đây đó. Cái miếng nào rõ rõ hơn được. Sao nó Về đây đó, đúng rồi đây đây. Đây mọi người, mình nghĩ là kẹo pate Đà Nẵng tại vì nó có vẻ như là có một cái lớp pate trong miếng cái này. Nhìn cũng hấp dẫn nè. này hồi này pate hơi nhiều. Đó. Đúng là kẹo pate. Chân muối quá vậy. Trứng muối hả? Có sầu sai làm đây là chuyên hàng chứ. Nó ăn như tái nhập đó mình. Vậy mà hồi nãy con nói là miếng này pate nhiều nữa nè chứ đâu. Nhìn thấy giống thiệt. Trứng muối này nữa. Rồi nó còn nữa nữa. Đây là bánh bông lan trứng muối dàn bánh tráng. Thật ra thì nó không phải là dở này. Không có ăn với trứng muối lắm. Mà cái này là kiểu mấy đứa không ăn trứng muối thì nó không ăn. Nhưng mà nó không có khó, ý là nó cũng không có khó ăn lắm, nhưng cái món trứng muối khó ăn nhất của tụi mình là kem trứng muối. Không có kem. Cái món không? Cái bánh gì đó, bánh cá. Bánh taiyaki, bánh cá, nhưng nó là nhân trứng muối hoàng kim. Có thể là chỉ còn chém nước sốt ăn không. Nhưng hồi đó mỗi lần ăn gỏi già để nó phát Nước mắm á hả? ý là ở nhà sẽ nấu một tô nước mắm luôn tại nhiều người ăn mà. Xong rồi á mình đang ngồi ăn gỏi già mình nghĩ đầu là cái gì mà có một mình sẽ ngồi mình húp nguyên cái tô nước mắm luôn. Thiệt đúng hả? Em không thấy mặn hả? Không. Đây, Đà Lạt hoàng kim. Nãy giờ mọi người để đây chứ mọi người muốn ướt mắt lắm đúng không? Cái này có xúc xích, nhịn này nó có tôm nữa nè mọi người, đây mình thấy không? Tôm nè, bắp nè, hành phi nè. Một phần này là phần hình như mắc nhất luôn là 35.000, tại vì nhìn là cũng thấy nó mắc rồi. Ăn miếng tôm. Sao? Thật ra thì mình thấy nó gần giống bia Đà Lạt hồi nãy. Bia Đà Lạt nữa. Hay pizza Sài Gòn hồi nãy, nhưng mà cái là nó nhiều topping hơn. Em cầm nó, em tém là Rồi là nó bó rồi nè. Mình thấy ngon á. Ok. Lúc mà mình đọc cái tựa Đà Lạt hoàng kim thì mình nghĩ là nó có trứng muối, tại vì thường á những món trong menu á mà nó ghi là giống như rần hot ở những cái thời điểm gần đây mà cái món ốc hoàng kim á thì nó là trứng muối. Món này hoàng kim á là món ăn hoàng kim của Đà Lạt. Với lại một phần là tại vì nó nhiều topping, nhưng mọi người được ăn một cái cảm giác mà Kiểu đầy đủ sang trọng. Chúng ta sẽ tới với một bé bánh tráng là pate kẹp pate Đà Nẵng. Thấy pate rồi, hồi nãy mình đoán cái kia là pate nhưng không, là trứng muối. Đây, đậm màu pate, một nửa pate, một nửa là trứng. Nhìn giống như là chia đôi một trái tim. không có bị pate lắm. Pate hơi lạc, nhưng mà ngon. Hơi lạc, mình thấy bánh tráng này hơi lạc. Bánh tráng này chắc phải ăn với tương ớt á, nó không làm cho mình cảm nhận mùi pate lắm. Bánh tráng trộn Long An, trứng cút đậu phộng, bánh tráng, rau răm. Thì cái này giống như một món bánh tráng trộn cơ bản thôi mọi người. Thật ra bình thường mình ăn bánh tráng trộn á, thì mình thích kiểu bánh tráng trộn mà xé ra bánh tráng trắng rồi trộn nữa, chứ mình không thích ăn bánh tráng dài lắm. Một trong những lý do mình không ăn cái sợi là tại vì mỗi lần gấp lên phải tém vô miệng, không có vừa cái miệng. Nhưng mà nó cay quá. Cay quá. Sau khi chúng ta đã ăn xong rất nhiều mâm bánh tráng trong
lộn, rất nhiều món bánh tráng ở bánh tráng Mâm thì Nói gì mà mình đang rất nhiều món bánh tráng ở bánh tráng Mâm thì cái món mà chúng ta thấy ngon nhất đó là em chưa lục lại trí nhớ thì hơi nhiều quá. không, trong trí nhớ mình nhớ là mình ngồi chấm Mâm ruốc. chấm mắm ruốc gì chấm mèn. Nhưng mà món bánh tráng nào mà chinh phục được em nhất? Món bánh tráng chinh phục được, nếu mà nói bánh tráng thì chinh phục được mà không cần chấm là bánh tráng Đà Lạt Hoàng Kim. Mặc dù tại vì nó ăn gần cuối rồi nên là nó sẽ không ăn hết được cái bánh tráng đó, nhưng mà đối với mình thì bánh tráng đó rất là ngon. Còn những cái Mặc dù nó không có nước chấm, ấy là những cái bánh tráng mà nó kèm theo nước chấm á, thì nó sẽ ngon hơn cái bánh tráng không có nước chấm, thì ý của mình là vậy. Nhưng mà cái bánh tráng Đà Lạt đó là bánh tráng đó ngon mà không cần sự giúp đỡ nước chấm. Còn những bánh tráng lại thì mình thường mình thích nước chấm, ngoài ăn nước chấm. Còn mình á thì mình thấy thật ra thì mình thấy mỗi cái có một cái ngon riêng, ý là mỗi cái nó đem đến cho mình một cái vị riêng, cho nên là để chọn ra được một cái bánh tráng ngon nhất thì với mình nó hơi khó chút xíu, tại vì mỗi cái nó có một cái giống như là điểm bù trừ với nhau á. Ví dụ cái này đắp qua cái phần kia thì nó sẽ thành một món hoàn hảo, thì nếu để nó ở đây có một cái món hoàn hảo nhất mà có thể chinh phục mình á thì không hẳn, nhưng mà một mâm này thì có thể chinh phục được mình, tại vì nó sẽ bù qua sớt lại cho nhau, thì mỗi cái mình đều cảm nhận được nó có một cái vị riêng, nó làm cho mình nếu mà mình nghĩ tới cái bánh tráng mâm thì mình sẽ gọi là phân biệt được rõ ràng từng loại ở từng vùng miền luôn, dù là mình không thể đánh giá rằng cái đó nó có giống y chang như cái chỗ vùng miền của nó hay không, tại vì mình chưa có đi qua tất cả những cái vùng miền này, cho nên là mình không dám đánh giá. Mình chỉ đi qua Đà Lạt rồi nè, bánh tráng Long An mình cũng ăn rồi nè, thì hai cái đó thì tất nhiên nó giống đến 90% rồi. Còn những cái khác thì ví dụ Tây Nguyên đi, mình chưa đi thì mình đâu có đánh giá được, nhưng mà về vị mình đánh giá vị ở đây thì nó ổn, để lại được một cái vị riêng. Thì thành công ở cái việc là tạo nên một cái mâm bánh tráng hoàn hảo giống như cái tiêu chí của bánh tráng mâm. Ở đây menu nước thì kiểu việc kết hợp với cà phê, mà một cái quán cà phê trước đây là quán cà phê riêng, cho nên là menu nước cũng khá là đa dạng, có soda, có cà phê, có đá xay, nói chung là có nhiều món lắm. Anh tên là Đặng Đức Vinh, thì anh là người đã xây dựng chuỗi cửa hàng bánh tráng mâm này từ khoảng độ 3 năm nay. Đây là một mô hình kết hợp giữa những cái quán vỉa hè theo mô hình food street của Việt Nam, cũng như là kết hợp với những quán trong nhà theo nhiều phong cách khác nhau, ví dụ như phong cách thôn quê cũng như là phong cách phố thị, thì để cho phù hợp với văn hóa của người Việt Nam mình. Nhưng mà chủ yếu của nó chính là làm nổi bật lên về cái phong cách mà food street của người Việt Nam mình. Câu hỏi đầu tiên muốn hỏi là về nguồn gốc của cái tên bánh tráng mâm của mình. Thật sự nói tới nguồn gốc của bánh tráng mâm cái này một phần cũng là hơi cảm tính của bên mình, là hồi xưa khi mà mình còn là thời sinh viên, mình thích đi du lịch mà khắp mọi nơi ở mọi miền đất nước, thì khi đến với một địa phương thì mình rất là thích tìm hiểu về cái văn hóa ẩm thực ở đó, đặc biệt là cái món bánh tráng, tại vì mình cảm thấy đây là một cái món ngon mà được chế biến theo rất là nhiều khẩu vị của người Việt Nam mình, mà ở mỗi là vùng miền là một cái khác nhau, nên vì thế là mình mang về, và khi mang về rồi thì mới suy nghĩ là mình nên đặt một cái tên gì đó mà cho nó phù hợp, cũng như là nó có thể bao hàm hết các cái món ăn mà mình muốn trình bày lên trên đó. Nên vì thế thì mình nghĩ là người Việt Nam mình thì có truyền thống là ăn là bưng một cái mâm ra, giống như trong các bữa cơm gia đình cũng hay vậy, thì mình mới lấy ý tưởng đó để mình đặt tên là bánh tráng mâm. Dạ. Câu hỏi thứ hai muốn hỏi về những ngày đầu thành lập quán của mình thì mình có gặp phải những cái khó khăn nhất định như thế nào, và bằng những cái cách thế nào mà mình đã vượt qua được những khó khăn đó và duy trì quán đến hiện tại? Thật sự thì cái khó khăn mà ngày đầu của khi mình mới mở quán thì nó gặp rất là nhiều khó khăn. Khi mà đó mình là một bạn sinh viên, mà khi khởi nghiệp thì tụi mình khởi nghiệp bằng đôi bàn tay trắng. Mình chỉ là dựng một cái bàn ở ngoài vỉa hè và bán cái món bánh tráng này, nhưng mà rồi bạn thấy giống như là khi mình bán vỉa hè thì sẽ dính rất là nhiều cái vấn đề, ví dụ như thời tiết,
rồi bên trật tự đô thị vân vân, thì cái đó là những cái khó khăn trước mắt mà mình phải giải quyết. Nhưng mà bạn biết sao không, giống như là khi mà cái mà tụi mình cố gắng luôn gìn giữ để có thể phát triển được đến ngày nay chính là việc tụi mình luôn bỏ cái tâm vào để làm cái sản phẩm đó, cũng như là mình hướng tới cái chất lượng sản phẩm, cũng như là sự cảm nhận của khách hàng khi đến với cửa hàng mình. Nói chung là tụi mình bán là luôn xem khách như là một người trong gia đình, nên vì thế là khiến cho khách yêu thích và quý bên cửa hàng của tụi mình. Nên vì thế dù như thế nào thì họ vẫn ghé ủng hộ, là đó là tiền đề cho cái sự phát triển của hệ thống mình ngày nay. Dạ rồi, cái điều tiếp theo em muốn hỏi là quán mình cũng có một số chi nhánh khác nữa, thì em thấy trong menu là có ghi là về chi nhánh nhượng quyền á, thì anh nghĩ như thế nào về việc mà một số khách hàng á, người ta sẽ cảm thấy khá là e ngại khi mà thấy một cái chi nhánh nhượng quyền, cũng như là về chất lượng nó sẽ không giống được như những chi nhánh ban đầu mà mình đã mở ra? Cái này thì mình sẽ giải đáp cho các bạn như thế này. Do là khi bên tụi mình đã phát triển lên được nhiều cửa hàng thì lúc đó thì tụi mình mới là định hướng phát triển nó một cách nghiêm túc, thì mình mới thành lập là công ty, mà công ty này cũng có tên là Bánh Tráng Mâm luôn. Thì với một công ty thì mình xây dựng cái chính là một cái đội ngũ nhân sự, cũng như là đội ngũ quản lý về các mảng của công ty đó để điều hành được cái hệ thống quán Bánh Tráng Mâm này. Thì trong công ty của mình thì nó có một bộ phận là quản lý chất lượng sản phẩm, mà cái người làm quản lý chất lượng sản phẩm đó chính là người đã cùng mình sáng lập lên cái hệ thống Bánh Tráng Mâm này. Thì bạn đó có nhiệm vụ là quản lý về sản phẩm cũng như về chất lượng, cái sự cảm nhận của khách đối với sản phẩm như thế nào. Thì nên vì thế là ở mỗi một cửa hàng sau khi được set up thì bạn bên bộ phận quản lý chất lượng sản phẩm đó sẽ là người đào tạo, kiểm tra và giám sát cái phần thực hiện đó của các nhân viên trong cửa hàng, xem nó có đúng và giống như những gì mà tụi mình muốn truyền tải đến cho khách hàng hay không. Thì tụi mình cũng lâu lâu thì cũng sẽ thường xuyên đi kiểm tra, cũng như là theo dõi các bình luận của những bạn mà thích ăn vặt, như ăn vặt gì đó, thì mình xem các bình luận đó. Nếu như mà một cửa hàng nào đó mà được khách phản ánh là nó không tốt hoặc là nó không đúng như những gì tụi mình muốn, là tụi mình sẽ lập tức quay về đó là khắc phục ngay cái vấn đề đó, và để cho nó tốt hơn cũng như là nó đúng như những gì mà tụi mình mong muốn. Em thấy là trong menu của mình có rất là nhiều món khác nhau. Vậy thì cái món nào trong menu, hoặc là một vài món anh cảm thấy rất là tâm đắc và anh nghĩ rằng nó sẽ chinh phục được khách hàng, cho những khách hàng mà mới tới quán lần đầu tiên, và cái món đó sẽ có thể gọi là món mà giữ chân khách và khiến khách kéo khách tới nhiều hơn? Thật ra đó, khi mà anh làm cái mô hình bánh tráng mâm này, cái xuất phát điểm của anh không phải là hướng tới một món hoặc là một sản phẩm mà gọi là best nhất, mà là anh luôn hướng tới cái sự đa dạng của sản phẩm, cũng như là khiến cho khách hàng cảm thấy khi họ đến với cửa hàng của mình, họ có thể thưởng thức nhiều loại sản phẩm đặc trưng của từng vùng miền. Ví dụ như Đà Lạt, Phan Thiết, Tây Ninh, lụi của Tây Nguyên hoặc là trộn của Long An chẳng hạn. Thì khi họ đến là họ sẽ cảm nhận đúng cái hương vị của từng món đó, là tại cái món đó là mình đã lấy cái nguồn gốc từ tận nơi sản xuất cái sản phẩm đó và đem lên đây để và chế biến nó theo đúng cái, một phần là đúng theo cái công thức của nơi gốc, nhưng mà tụi mình cũng đã có biến đổi một tí xíu để cho nó phù hợp với cái khẩu vị của khách hàng. Thì cái ở đây tụi mình hướng tới chính là cái sự đa dạng của sản phẩm, mà khi khách đến có thể thích ăn món này thì có thể gọi món này, còn nếu như mà họ đã ăn nguyên một mâm đầy đủ mà họ cảm thấy là món này không ngon thì thí dụ như lần sau tới họ có thể gọi những món lẻ khác và đúng theo cái vị của họ thích. Đó là cái mong muốn của tụi mình. Và cái này mình cũng tiết lộ thêm là trong cái quá trình mà mình gây dựng cái này thì mình luôn luôn đặt ra những cái mốc, ví dụ như mình muốn phát triển được bao nhiêu cửa hàng chẳng hạn, sau đó thì tụi mình luôn luôn dành một khoảng thời gian ra để tụi mình không phát triển, tụi mình chậm lại để tụi mình có thời gian để thực hiện đúng cái đam mê của tụi mình, chính là tụi mình đi du lịch để có thể học lại những cái món mới, cũng như là học lại những cái món này đã làm để có thể cải tiến nó cho tốt hơn. Trong cái định hướng sắp tới của anh á, để làm phát triển cái chuỗi cửa hàng này á, thì trước tiên á, là trong năm nay cái mục tiêu anh định hướng là anh sẽ xây dựng khoảng tầm 10 cửa hàng là của anh tự mở, cũng như là các chi nhánh nhượng quyền hoạt động theo đúng cái concept mà anh mong muốn.
Và sau khi ra được khoảng tầm 10 cửa hàng đó thì anh sẽ chững lại một khoảng thời gian tầm 1 tới 2 tháng. Lúc đó chắc là anh đã xách xe bắt đầu anh đi xuyên Việt, đi từ Nam ra Bắc để có thể học hỏi thêm những cái món mới, những cái loại bánh tráng mà đặc trưng mà những ở người Sài Gòn mình chưa có. Thì anh sẽ học đúng tận gốc của nó, cũng như là tìm hiểu cải tạo lại những món ăn của hiện tại, để từ đó mà phát triển cái chuỗi hệ thống cửa hàng này vào năm sau cho nó nhiều hơn. Thì đó là một trong những cái mà anh định hướng phát triển. Ngoài ra nữa thì anh còn mong muốn là trong mỗi một cửa hàng của mình thì có thể mang được những cái đặc sản mà của vùng miền đúng tại nơi địa phương đó đến với đúng được cái người tiêu dùng với một cái mức giá gọi là hợp lý nhất. Đó là cái định hướng phát triển trong tương lai của anh. Vinh rất là cảm ơn mọi người đã ghé ở quán, đã ủng hộ Vinh từ lúc mà đặc biệt là những bạn sinh viên giới trẻ mà ở khu vực quận 10 á, thì các bạn là những người mà đã tiếp cho Vinh một cái động lực để Vinh có thể làm ngay từ thời là Vinh chỉ là một người bán vỉa hè nhỏ, một cái bàn như vậy nhưng mà các bạn sẵn sàng ngồi đợi, ngồi dưới mưa luôn, ngồi chơi dưới mưa cùng với anh luôn. Thì cái điều đó thực sự đó, chính là những cái nền tảng mà đã giúp cho anh ngày càng phát triển hơn. Thì thực sự cái đó chính là cái mà anh rất là cảm ơn mọi người đã cùng anh, đã giống như là đã ủng hộ anh, ủng hộ những cái điều mà anh mong muốn thực hiện này. Thì sau khi mà nó được ok, nó thành công hơn á, thì Vinh hy vọng là có thể góp một phần sức gì đó nhỏ của mình, một cái sức trẻ của mình để làm thay đổi được những điều lớn lao. Thì để làm được những điều lớn đó lúc nào cũng là quay lại là cảm ơn những người bạn đã ủng hộ cho Vinh. Video của ngày hôm nay sau khi thử 10 món bánh tráng thì chắc là nó cũng quá dài rồi và nó cũng kết thúc rồi. Và đừng quên nhấn like video này cũng như là subscribe kênh YouTube của The Food Says. Và đừng quên nhấn nút chuông để nhận thông báo mỗi khi tụi mình ra video mới. Đồng thời tụi mình cũng có Facebook và Instagram theo thứ tự là Anh Đi Rồi Lăng và Anh Đi Rong Xích Gạch. Thì mọi người hãy theo dõi tụi mình. Video của tụi mình thì sẽ được ra mắt vào thứ Tư và thứ Bảy hàng tuần. Mong là mọi người sẽ quay trở lại kênh vào những ngày đó để có thể đón chờ những món ăn mà tụi mình sẽ đến review. Cảm ơn mọi người một lần nữa vì đã xem hết cái video này. Bye bye và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.